Chào mừng quý vị và các bạn đã quay lại với bản tin bóng đá mới nhất trên kênh Phú Ông Bóng Đá. Hãy bấm like, đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất về bóng đá của các đội tuyển Việt Nam. Thông tin về danh tính trọng tài điều khiển trận đấu giữa đội tuyển Oman với đội tuyển Việt Nam. Trọng tài Mahathir Mohamad được Liên đoàn bóng đá châu Á giao nhiệm vụ cầm còi ở trận đấu giữa đội tuyển Oman với đội tuyển Việt Nam. Liên đoàn bóng đá châu Á (AFC) đã công bố tổ trọng tài làm nhiệm vụ ở trận đấu giữa đội tuyển Oman với đội tuyển Việt Nam. Theo đó, trọng tài chính là ông Mahathir Mohamad Tumor, người Jordan. Trọng tài Mahathir Mohamad Tumor từng cầm còi khi đội tuyển Việt Nam thắng đài Bắc Trung Hoa với tỷ số 4-1 tại vòng loại World Cup 2018. Ông cũng đã được AFC giao phụ trách tổ va trận tuyển Việt Nam thua Saudi Arabia với tỷ số 1-3 ở lượt đầu tiên, vòng loại thứ 3 World Cup 2022. Ở trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam với đội tuyển Oman ngày 12 tháng 10 tới, trọng tài người Murad Ali Sabah Adday Al-Keshi sẽ phụ trách tổ va. Đây là trọng tài đã từng điều khiển trận chủ nhà UAE thắng tuyển Việt Nam với tỷ số 3-2 ở vòng loại thứ 2 World Cup 2022 hồi tháng 6 vừa qua. Thông tin về việc Oman bán thêm vé trận gặp tuyển Việt Nam cho cổ động viên. Sẽ có tối đa 17.000 người hâm mộ có thể vào sân Sultan Qaboos xem trận chủ nhà Oman gặp tuyển Việt Nam vào tối ngày 12 tháng 10 ở thủ đô Muscat. Liên đoàn bóng đá Oman đã tăng thêm 20% công suất sân nhà ở lượt trận thứ tư, vòng loại World Cup 2022, khu vực châu Á. Với tuyển Việt Nam, sân Sultan Qaboos có sức chứa 34.000 chỗ ngồi, sẽ được phép đón tối đa 17.000 cổ động viên. Ở trận tiếp đón Saudi Arabia hôm 7 tháng 9, Liên đoàn bóng đá Oman cho phép sử dụng tối đa 30% sức chứa của sân, tức khoảng 11.000 chỗ. Thầy trò ông Bran Kovakovic có hơn 8.000 người tới ủng hộ ngày hôm đó. Trang Kura đưa tin, Liên đoàn bóng đá Oman tăng công suất sân để hạn chế tình trạng đầu cơ vé. Việc này đã diễn ra trước trận gặp Saudi Arabia và khiến cơ quan này phải tìm cách giải quyết. Theo quy định của ban tổ chức, mỗi người chỉ được mua tối đa 2 vé, người mua phải có thẻ cư trú, giấy chứng nhận tiêm 2 mũi vaccine phòng COVID-19. Liên đoàn bóng đá Oman khuyến cáo khán giả nên đến sân sớm. Bên cạnh đó, đơn vị này cũng khuyến cáo cổ động viên cần tuân thủ các biện pháp y tế theo hướng dẫn của ban tổ chức địa phương. Trong trận đầu tiên trên sân nhà gặp Saudi Arabia, Oman đã để thua 0-1. Người ghi bàn duy nhất là Al-Shihwai Salah Khaled ở phút 42. Tuyển Oman rất muốn có một chiến thắng trước đối thủ Việt Nam vào lúc 23 giờ Việt Nam, tối ngày 12 tháng 10. Dù vừa thất bại 1-3 trước Australia hôm 8 tháng 10, đoàn quân của ông Kovakovic muốn một chiến thắng đầu tiên trên sân nhà. Họ vẫn là đội mạnh và được đánh giá cao hơn. 3 điểm trước đối thủ chót bảng Việt Nam sẽ giúp họ bám đuổi top trên. Tuyển Việt Nam đã có mặt ở thủ đô Muscat, Oman và tập buổi đầu tiên vào tối ngày 9 tháng 10. Thầy trò ông Park Hang-seo vừa thất bại 2-3 trước Trung Quốc ở lượt trận thứ 3 và bay sang Oman một ngày sau đó. Sân Sultan Qaboos là nơi ghi dấu ấn lịch sử của bóng đá Việt Nam khi đội tuyển đã thắng Hàn Quốc ở vòng loại ASEAN Cup 2004. Người ghi bàn duy nhất hôm 19 tháng 10 năm 2003 là Phạm Văn Quyến. Chưa hài lòng với chiến thắng đội nhà, truyền thông Trung Quốc nói, hãy nhìn Việt Nam đi. Trang yi.com lên án đội truyền thông Trung Quốc. Điều đáng ghê tởm nhất là một số phương tiện truyền thông đã bịa ra những tin tức giả mạo liên quan tới đội tuyển Việt Nam, và trang yi.com cho rằng chiến thắng nhọc nhằn của đội nhà là không có gì để mừng rỡ, vui vẻ, vì vẫn không thấy hy vọng là ở đâu. Tác giả đưa ra 2 so sánh. Theo dữ liệu thống kê của AFC, hầu hết các chỉ số đều nghiêng về Việt Nam, từ số pha dứt điểm đến thời gian kiểm soát bóng. Độ tuổi trung bình đội hình xuất phát của Trung Quốc là trên 30, thì đội tuyển Việt Nam có tới 7 cầu thủ dưới 25 tuổi. Và nên nhớ, 3 hậu vệ nòng cốt của họ là Văn Hậu, Trọng Hoàng, Đình Trọng vắng mặt do chấn thương. Đặc biệt, so sánh tinh thần, thái độ của đôi bên khi thua Australia và Nhật Bản, chúng ta thấy các tuyển thủ Trung Quốc thờ ơ, họ bình thản đi vào phòng thay đồ và tán gẫu. Ngược lại, các cầu thủ Việt Nam thì buồn đến phát khóc. Cuối cùng yi.com kết luận, chúng tôi vẫn giữ quan điểm của mình, hãy để Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Chen Soo-hyun với 4 cầu thủ nhập tịch và hàng chục cầu thủ khác trên 30 tuổi trở về Trung Quốc và thay bằng một nhóm cầu thủ trẻ triển vọng thi đấu các trận còn lại. Nếu không, chúng ta sẽ có
0% hy vọng ở World Cup 2026. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin bóng đá mới nhất trên kênh Phú Ông Bóng Đá hôm nay. Các bạn đừng quên bấm like, đăng ký kênh và ấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất về bóng đá trong nước. Bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.